Tôi mở một bàn ăn nhỏ đối diện trường của con gái. Mỗi đều lo cơm cho các bé. Mỗi bữa chỉ 15.000 đồng thôi. Để phụ huynh yên tâm. Tôi còn quay video các bé ăn mỗi ngày. Rồi gửi vào nhóm phụ huynh. Nhưng rồi một hôm, một phụ huynh trong nhóm hỏi tôi, sao bác con gái cô không có thịt bò vậy? Có phải cô mua thịt bò hỏng cho bọn trẻ ăn không? Nên không cho con gái cô thử à? Tôi kiên nhẫn giải thích rằng không phải vậy. Gần đây con gái tôi bị ốm, nên bé không ăn thịt bò. Nhưng người đó cứ bám giết không tha, không chỉ đòi tôi xin lỗi, mà còn muốn tôi miễn phí tiền ăn 1 tháng. Người ấy đe dọa nếu tôi không xin lỗi, không bồi thường, bọn trẻ sẽ không ăn ở chỗ cô nữa. Rồi chúng tôi sẽ nói với mọi người, cô dùng nguyên liệu kém chất lượng, để bàn ăn nhỏ của cô phải đóng cửa. Lúc đó xem cô sống thế nào. Nhưng họ không biết tôi chẳng thiếu tiền chút nào. Nên tôi quyết định nghỉ luôn. Hôm đó như mọi ngày, tôi quay video các bé ăn trưa, gửi vào nhóm phụ huynh. Chào các phụ huynh. Bữa trưa hôm nay có khoai tây hầm thịt bò, đùi gà nướng, bông cải xanh xào, cà rốt trộn nguội và canh bí đao trứng. Phụ huynh trong nhóm ai cũng vui. Các bàn ăn nhỏ quanh đây. Chỗ mẹ Như Yên là sạch sẽ, vệ sinh nhất. Đồ ăn còn ngon hơn hẳn chỗ khác. Đúng vậy, nếu mẹ Như Yên không giới hạn số lượng, tôi đã dẫn cả con của bạn bè họ hàng đến rồi. Tôi đọc mà thấy vui lắm. Dù sao tôi cũng là một blogger ẩm thực. Nấu ăn vốn là sở thích của tôi. Nhưng ngay giây tiếp theo, mẹ của bé Phụng lại chất vấn tôi, mẹ Như Yên, sao bác con gái cô chẳng có miếng thịt bò nào vậy? Có phải cô mua thịt bò hỏng cho bọn trẻ ăn không? Nên không cho con gái cô ăn đúng không? Rồi cô ấy còn gửi thêm hình ảnh cắt từ vài video bữa trưa của bọn trẻ. Trong ảnh, trước mặt con gái tôi đúng là không có thịt bò. Còn trước mặt bé Phụng, thịt bò đầy tràn cả ra ngoài. Mẹ bé Phụng bắt đầu chỉ trích tôi. Mọi người xem này, chắc chắn là như tôi nói. Cô ấy mua thịt bò hỏng cho bọn trẻ ăn. Con trai tôi còn ăn nhiều nhất. Chắc vì tôi hay hỏi han, nên cô ấy ghét tôi, rồi cho con trai tôi ăn thật nhiều thịt bò hỏng. Tôi hơi bất đắc dĩ, giải thích với cô ấy rằng mẹ bé Phụng, không phải vậy đâu. Gần đây con gái tôi bị ốm, nên không ăn thịt bò. Tôi còn chụp ảnh bệnh án của con gửi lên nhóm. Nhưng mẹ bé Phụng vẫn không chịu buông tha. Vậy là lúc con gái cô không ăn thịt được, cô mua thịt bò hỏng cho con trai tôi ăn đúng không? Đúng là người phụ nữ xấu xa. Tôi tức đến mức bốc hỏa. Mẹ bé Phụng, đừng nói bừa thế chứ. Cô bảo tôi mua thịt bò hỏng. Cô có bằng chứng không? Một bữa ăn có 15.000. Mà tôi còn cho con trai cô ăn bao nhiêu thịt bò? Chẳng lẽ tôi làm ăn lỗ vốn sao nổi? Thấy cô ấy càng nói càng quá đáng. Tôi tung ngay hóa đơn mua đồ ăn lên. Nhưng cô ấy lại càng tự tin hơn. Mẹ Như Yên, cô tự xem đi. Một bữa ăn thế này, cô lỗ mấy chục nghìn đấy. Chẳng lẽ cô tự bỏ tiền túi ra à? Mọi người xem hóa đơn này đi. Chuyện này quá vô lý. Chỉ có một cách giải thích, đó là cô cho bọn trẻ ăn thịt kém chất lượng. Thịt hỏng hẳn luôn. Cô ấy càng nói càng hăng. Đến cả phụ huynh trong nhóm cũng bắt đầu nghi ngờ. Đúng vậy, mẹ Như Yên, cô làm thế này chẳng kiếm lời được đâu. Chắc còn lỗ nữa nhỉ? Phải đấy, mẹ Như Yên, cô định làm gì vậy? Chẳng lẽ thật sự mua thịt hỏng sao? Đúng lúc ấy, mẹ bé Tĩnh lên tiếng bênh tôi. Mọi người đúng là hết cứu. Nếu nguyên liệu có vấn đề, chẳng lẽ bọn trẻ ăn vào không ốm sao? Hơn nữa, mẹ Như Yên đã nói từ đầu là không vì lợi nhuận. Chẳng lẽ con mọi người không kể lại à? Cơm mẹ Như Yên nấu ngon lắm đúng không? Mẹ bé Phụng nghe vậy thì tức lắm. Không vì lợi nhuận mà cô cũng tin à? Thật là ngây thơ quá. Tôi bảo rồi mà, đúng như tôi nói. Hôm nay nhân lúc Như Yên ốm, cô ấy mua thịt hỏng cho bọn trẻ ăn. Hành động này làm tổn thương chúng ta quá. Rồi cô ấy nói với tôi, chúng tôi có thể bỏ qua lần này. Nhưng cô phải xin lỗi. Và để phạt, tháng này phải trả lại tiền ăn cho chúng tôi. Nhìn mẹ bé Phụng tự phán xét như vậy, tôi tức đến mức muốn nổ tung. Cô ấy còn đe dọa tôi. Nếu cô không xin lỗi, không bồi thường, bọn trẻ sẽ không đến chỗ cô ăn nữa. Rồi chúng tôi sẽ nói với mọi người, cô dùng nguyên liệu kém chất lượng, để bàn ăn nhỏ của cô phải đóng cửa. Lúc đó xem cô sống kiểu gì.
Các phụ huynh khác cũng hùa theo. Tôi hoàn toàn thất vọng, nên tôi nói với họ, nếu mọi người không tin tôi sẽ hoàn lại tiền còn lại của tháng này. Sau này bàn ăn nhỏ đóng cửa luôn, tôi không làm nữa. Nghe vậy, các mẹ khác hoảng lên. Mẹ Như Yên sao nóng tính thế? Chúng tôi có nói gì đâu. Đừng vội vàng vậy chứ. Dù có tìm bàn ăn mới, cũng cần thời gian mà, đúng không? Nhưng mẹ bé Phụng lại chẳng quan tâm. Cô ta đang dọa chúng ta đấy. Làm sao nghỉ được chứ? Nghỉ rồi mẹ con cô ta ăn gì? Nói xong, cô ấy đổi giọng. Tôi biết một chỗ ở huyện. Dù mỗi bữa đắt hơn 10.000, nhưng đảm bảo an toàn, sạch sẽ. Tôi lập tức hiểu ra. Hóa ra mẹ bé Phụng đến để lôi kéo người. Dù sao tôi cũng chẳng muốn tiếp tục, nên giải tán luôn nhóm chat. Nhưng tôi không ngờ, rắc rối vẫn chưa dừng lại. Kể từ khi tôi đóng bàn ăn nhỏ, bé Phụng bắt đầu tuyên truyền ở trường rằng tôi cho cậu ấy ăn thịt bò hỏng. Bọn trẻ tin thật, rồi cùng nhau xa lánh Như Yên. Như Yên vì bênh tôi mà cãi nhau với bé Phụng, nhưng bị bé Phụng đẩy ngã, cả cánh tay sưng vù lên. Nhận tin, tôi vội vàng đưa Như Yên đi bệnh viện kiểm tra. Kết quả phát hiện xương bị rạn. Sau đó trường gọi cả hai bên phụ huynh đến hòa giải. Nhưng mẹ bé Phụng rất hung hăng. Nếu nó không cãi nhau với con trai tôi, con tôi có đẩy nó không? Con tôi chẳng làm gì sai. Sao phải xin lỗi chứ? Mẹ bé Phụng, chúng tôi đã xem camera lúc đó. Bé Phụng nói mẹ Như Yên không có lương tâm trước. Như Yên mới tìm bé Phụng lý lẽ. Và sau đó bé Phụng cũng động tay trước. Chuyện này rõ ràng là lỗi của bé Phụng. Mẹ bé Phụng vẫn không chịu thua. Con trai tôi nói sai à? Mẹ Như Yên đúng là người xấu không lương tâm. Cô ta mua thịt bò hỏng cho con trai tôi ăn, là cố ý hại con trai tôi. Con tôi còn đứng đây được, là nhờ nó mạng lớn đấy. Tôi tức tối phản bác, cô có bằng chứng không? Cô nuôi con trai mình múm mĩm thế kia. Tôi không cho nó ăn thêm là để nó đói à? Mẹ bé Phụng nghe tôi ví con cô ấy như chú heo, gào lên định lao vào đánh tôi. Nhưng mọi người đã giữ lại. Bé Phụng cũng hét lớn, tôi không phải heo. Mẹ tôi nói rồi, mẹ của Liễu Như Yên là người xấu. Liễu Như Yên sau này cũng sẽ là người xấu. Người xấu thì đáng bị trừng trị. Mẹ tôi còn bảo, tôi là học sinh tiểu học, đánh người cũng chẳng phạm pháp. Mọi người có mặt đều sững sờ. Cô giáo vội vàng báo cảnh sát. Sau khi bị cảnh sát giáo huấn một trận, mẹ bé Phụng đâm ra sợ hãi, miễn cưỡng xin lỗi tôi. Còn tôi vì lo cho tình trạng của Như Yên, chẳng còn tâm trí truy cứu. Đợi Như Yên hồi phục, tôi mới tìm đến mẹ bé Phụng, yêu cầu cô ấy trả tiền viện phí cho Như Yên, cả tiền dinh dưỡng và bồi thường tinh thần. Mẹ bé Phụng dĩ nhiên không muốn, cố tình chối bỏ. Tôi thẳng thừng nói, cô nghĩ kỹ đi. Nếu tôi kiện ra tòa, tòa sẽ yêu cầu cảnh sát điều tra mọi chuyện. Lúc đó con trai cô sẽ bị ghi vào hồ sơ đấy. Mẹ bé Phụng lúc này mới hoảng sợ, lục tục trả tiền dù không cam tâm. Nhưng cô ấy vẫn buông lời hăm dọa, dám moi tiền của tôi à? Số tiền này tôi nhất định sẽ khiến cô phải trả giá, cứ đợi đấy nhé. Hôm đó, sau khi Như Yên tan học, tôi như thường lệ dọn cơm lên bàn. Như Yên bất ngờ hỏi tôi, mẹ ơi, sao không có gà vậy? Gà mẹ làm đâu rồi? Gà gì cơ con? Như Yên, con thèm đùi gà to rồi đúng không? Mai mẹ làm cho con nhé. Như Yên hơi tiêu nghỉu. Mẹ bé Phụng nói dối, cậu ấy lừa con. Tôi lập tức cảnh giác, hỏi lại Như Yên, sao con lại nói vậy? Lúc tan học, con gặp mẹ bé Phụng. Cô ấy bảo mẹ đang ở nhà làm gà. Con nói mẹ kiếm được nhiều tiền lắm. Rồi bé Phụng bảo sau này con cũng sẽ làm gà. Nhưng con thích ăn sườn hơn. Mẹ, con làm sườn được không? Nghe xong, tôi ngớ người. Mẹ bé Phụng dám nói những lời đó với con gái tôi. Tôi tức đến run người, nhưng biết không thể trực tiếp đối đầu. Đợi Như Yên ngủ say, tôi bắt đầu nghĩ cách đối phó mẹ bé Phụng. Đúng lúc ấy, một tin nhắn WeChat hiện lên, là phụ huynh từng cho con ăn ở chỗ tôi. Mẹ Như Yên, dạo trước thật sự xin lỗi cô. Cô có định mở lại bàn ăn nhỏ không? Chỗ mà mẹ bé Phụng giới thiệu, làm bọn trẻ ăn đến phát ổ mấy lần rồi. Vẫn là chỗ cô tốt hơn, bọn trẻ mê cơm cô nấu lắm. Tôi cười nhạt, tìm đại một lý do từ chối.
Nhưng tôi hỏi thăm về chỗ bàn ăn đó. Quyết định ghé qua xem sao, dù sao mẹ bé Phụng cũng thích lợi nhỏ. Sao lại giới thiệu chỗ đắt tới 25.000 một bữa chứ? Thế là tôi giả làm phụ huynh học sinh, tìm đến bàn ăn nhỏ đó. Nhưng cơm ở đây bình thường thôi. Nhìn cũng khá sạch sẽ, vệ sinh. Chẳng có gì đáng nghi cả. Tôi hỏi ông chủ, chúng tôi có một nhóm học sinh. Nếu cho hết sang đây ăn, có giảm giá được không? Ông chủ vung tay hào phóng, nếu cô dẫn các bé khác đến đây, con cô tôi cho ăn miễn phí luôn. Hóa ra là thế, mẹ bé Phụng lôi kéo người để được miễn phí đây mà.